Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh hoa lan nhanh mà ai cũng dễ dàng làm được tại nhà. Khi có những cây hoa lan có lá đã bị nấm hoặc nó đã bị thối như thế này, các bạn hãy cố gắng giữ lại những cây hoa lan như thế này. Và với cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất dễ. Những chiếc lá này nó có rất nhiều vi khuẩn ở đây. Các bạn hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Và trên đây vẫn còn một chiếc lá đang phát triển rất xanh tốt. Nhưng nếu các bạn để ý kỹ thì phần này của cây đã bị hư. Đây là phần lõi, nó rất quan trọng đối với cây hoa lan. Các bạn cần gỡ bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Và chiếc lá này nó đã bị thối ngay tại phần này. Với những chiếc lá như thế này thì các bạn không thể nào phục hồi được. Và chúng ta hãy gỡ bỏ tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Rễ đã bị thối và đã bị hư rất nhiều do chất trồng ẩm ướt. Và đây là chất trồng chỉ dành trong môi trường công nghiệp, được sử dụng bằng rêu giữ ẩm rất cao. Các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ bị thối này ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ, vì những chiếc rễ này có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Nếu các bạn không thực hiện kỹ ngay từ cách làm này thì những lần sau chúng ta hồi sinh rất khó. Và những rễ còn tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại. Nó sẽ giúp cho cây hồi sinh rất nhanh. Và phần này nó đã bị thối nên các bạn sẽ cắt bỏ phần này. Nhưng cành hoa này vẫn còn rất tươi nên chúng ta sẽ giữ lại. Khi các bạn thấy phần này vẫn còn xanh và tươi như thế này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất nhanh.
Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Và với cách làm này, cho dù các bạn hồi sinh bất kỳ loài hoa lan nào, nó cũng sẽ phát triển. Vì khi chúng ta làm sạch thì nấm và vi khuẩn trên những cây hoa lan này nó sẽ không phát triển thêm. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho cây tăng cường trao đổi chất và rất dễ phục hồi. Nếu những phần này các bạn không làm sạch thì sau này nấm và vi khuẩn sẽ phát triển lên ngay tại những phần này của cây. Và cành hoa này các bạn hãy cắt lại một lần nữa ngay tại phần này. Và cách làm này để giúp cho phần này được hút nước dễ hơn. Những phần không có chứa mầm hoa chúng ta sẽ cắt bỏ. Và các bạn chỉ giữ lại những phần có chứa mầm hoa. Các bạn hãy cắt cành hoa, đừng để cho phần này bị dập. Sau đó chúng ta hãy gỡ lớp vỏ này ra. Các bạn sẽ thấy cây hoa lan nhỏ nó sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Và hiện tại nó còn rất nhỏ. Sau đó các bạn sử dụng bột baking soda. Và đây là một trong những chất để giúp cho hoa lan của các bạn không bị nấm. Và chúng ta dễ dàng mua tại các siêu thị. Hãy dùng một thìa cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng. Và nó rất dễ hòa tan vào nước. Sau đó các bạn sẽ cho nước này vào đây. Và chúng ta hãy ngâm phần rễ này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn khi hồi sinh hoặc trồng lại thì rễ này sẽ không bị thối và giúp cho cây nhỏ được mọc từ rễ sẽ nhanh hơn. Và cành hoa này các bạn cũng sẽ để trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc lên ngay tại cành hoa rất dễ. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và các bạn hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Bột baking soda sẽ giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và khi cây đã bị yếu thì nó sẽ dần được xanh trở lại rất nhanh. Và điều này sẽ thúc đẩy sự phát triển rất nhanh ở những chiếc rễ. Khi các bạn sử dụng bột baking soda, những chiếc lá mới sẽ được phát triển rất xanh và rất tốt. Những chiếc lá rất khỏe mạnh và rễ phát triển rất nhanh.
một trong những loại để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển rất nhanh ở những chiếc rễ. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho cây được tăng cường, xanh và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt. Và những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này, nó sẽ khỏe mạnh và rất xanh tươi. Và các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan nhỏ. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan còn nhỏ và kém phát triển, nó vẫn được xanh hơn. Nếu các bạn không phun sương, chúng ta có thể lau trên lá như thế này. Và nó sẽ giúp loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được tăng cường trao đổi chất, tăng cường khả năng quang hợp. Những cây nhỏ vẫn mọc được những chiếc rễ rất tốt. Và nó đã được xanh hơn rất nhiều. Sau đó các bạn lấy cành hoa ra. Và đến lúc này cành hoa đã được kháng khuẩn rất tốt. Các bạn hãy cho sáp của cây nến vào đây. Và cách làm này nó sẽ bảo vệ cho cành hoa rất hiệu quả. Nó sẽ giúp cho phần này không thấm nước. Thì thường các bạn hồi sinh những cành hoa lan nó rất dễ bị khô ngay tại phần này. Và cách làm này sẽ bảo vệ cho cành hoa rất tốt. Các bạn sử dụng một chai nhựa và hãy cắt giống như mình. Các bạn sử dụng mút cắm hoa. Và nó có tác dụng để giúp cho cành hoa được giữ ẩm. Sau đó các bạn sẽ ghim vào đây. Và chúng ta hãy đặt vào phần này. Các bạn sử dụng nước lọc. Và hãy cho vào đây. Và với cách làm này, các bạn chỉ cần kiểm tra để bổ sung nước ở đây. Bút cắm hoa sẽ hút lên để giúp cho cành hoa giữ ẩm. Hãy đặt ở nơi có nhiệt độ ấm áp, khô ráo và thoáng mát. Và phải có ánh sáng. Và mình sẽ dán cố định lại. Và bây giờ phần rễ của cây nó đã được hấp thụ những dưỡng chất. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa lan của các bạn khi hồi sinh nó sẽ không bị nấm
và bị thối rễ. Các bạn hãy sử dụng bột quế, và đó là tính kháng khuẩn tự nhiên giúp cho hoa lan phát triển. Các bạn hãy bôi bột quế vào đây. Và những phần bị cắt của rễ hoặc những phần bị thối, các bạn cũng bôi vào. Và điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh rất tốt. Các bạn hãy trồng lại cây và chúng ta sử dụng vỏ thông. Cho vào một ít rêu khô. Các bạn không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Và khi trồng, nếu các bạn có những cây hoa lan có những chiếc lá bị vàng và bị hư như thế này, thì chúng ta hãy cắt bỏ chiếc lá này và hãy cắt cách xa vị trí của phần bị hư. Phần này có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Sau đó các bạn sử dụng bột quế và hãy bôi vào phần cắt của lá. Khi các bạn bôi vào như thế này, chúng ta sẽ ngưng tưới nước trong 3 ngày. Khi phần này lành hẳn thì các bạn sẽ tưới nước bình thường. Bột quế rất tốt, nó sẽ giúp cho những phần này được khô lại tự nhiên. Sau 4 ngày, các bạn vẫn sử dụng bã cà phê. Bã cà phê giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển được rất nhanh. Và đây là một trong những dưỡng chất hữu cơ mà các bạn rất dễ tìm tại nhà. Và nó luôn giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển. Các bạn hãy dùng một thìa. Cho vào 1 lít nước. Sau đó các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây.
nó sẽ bảo vệ cho những chiếc rễ này và chất trồng được kháng khuẩn khử trùng. Những cây hoa lan của chúng ta sẽ được phát triển rất tốt. Và hãy để trong 20 phút. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi. Chúng ta hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khi các bạn trồng trong nước. Và các bạn hãy lau những chiếc lá này. Nó sẽ giúp những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng, làm sạch bụi bẩn và thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì những cây hoa lan yếu nó sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và đây là những cây hoa lan mà mình đã trồng trong nước. Rễ đã phát triển rất tốt với cách làm này. Các bạn có thể xem thêm. Và những cách làm như thế này mình đã có chia sẻ trên kênh. Rễ mới sẽ được hồi sinh và nó đang phát triển rất tốt. Hoặc các bạn có thể dùng nó để chúng ta phun trực tiếp lên những chiếc lá. Và các bạn hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá này vào buổi sáng. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn rất xanh và rất khỏe. Và chúng ta có thể áp dụng 2 tuần một lần. Nó sẽ có được những chiếc lá mới rất tốt. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn phát triển và nó sẽ có được rất nhiều hoa. Hãy tưới vào gốc của cây. Sau đó các bạn lấy ra. Và trong những ngày thường, chúng ta chỉ dùng nước tưới phun sương giữ ẩm, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Các bạn sẽ chờ cho cây hồi sinh. Kết quả, sau 5 tuần, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Và bằng những cách làm đơn giản này, nó cũng đã giúp cho những chiếc rễ được phát triển tốt hơn. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể hồi sinh những gốc hoa lan như thế này. Và cây hoa lan nhỏ đã được phát triển lên, đang rất xanh tốt và rất khỏe. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì độ ẩm được duy trì tốt. Và đây là một trong những chất hữu cơ. Nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển. Những chiếc rễ sẽ được phát triển theo cách này. Và đến giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này nó sẽ được lớn và dễ hơn. Với những cách làm như thế này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Còn với chậu hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt và đúng, nó đã giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển lên. Cây đang rất xanh và rất tốt. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Với những cách như thế này thì nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Và đến giai đoạn này, các bạn sẽ tiếp tục để cây ở nơi có ánh sáng. Và so với cây mọc từ gốc thì trên cành hoa cây sẽ nhỏ hơn vì dinh dưỡng ít hơn là điều rất bình thường. Các bạn chăm sóc lại thì những cây hoa lan này sẽ được phát triển rất tốt.
Giờ mình sẽ tiếp tục để cây hoa lan vào vị trí cũ. Và giai đoạn này tôi sẽ tiếp tục sử dụng bã cà phê. Và các bạn chỉ cần dùng 1/3 thìa cho vào 300 ml nước. Sau đó các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Và chúng ta hãy sử dụng nước này. Sau đó các bạn sẽ phun trực tiếp lên cây hoa lan này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho cây được phát triển rất nhanh và rất khỏe. Các bạn hãy đậy những chiếc rễ này lại. Và chúng ta hãy tưới vào gốc của cây. Các bạn để như thế này trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy ra và chúng ta tiếp tục để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Các bạn có thể sử dụng những cách làm như thế này để chúng ta giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Và luôn có những cách làm, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và đối với những cây hoa lan, khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Rễ đã được phát triển rất tốt với cách làm này. Và đến giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng. Vì khi có ánh sáng, cây sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Và mình đã có chia sẻ rất nhiều cách trên kênh, và luôn có thêm rất nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Còn đối với cây hoa lan này, khi độ ẩm được duy trì tốt và đầy đủ, nó đã giúp cho rễ phát triển được nhanh hơn. Với cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan phát triển rất tốt từ cành hoa. Và một trong những cách rất đơn giản. Khi cây đã được phát triển tốt, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp hoa lan được phát triển nhanh. Bằng những cách làm này thì chúng ta sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển tốt. Và rễ đã được phát triển rất nhanh theo cách này. Bây giờ các bạn hãy trồng lại cây một cách bình thường nhất. Luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Và hãy trồng lại bằng vỏ thông. Các bạn cho thêm một ít rêu vào.
Hy vọng sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.